Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi rời khỏi địa phận của man tộc, Tầm Mục nhận được thư triệu tập của Thiên Ma giáo, hắn và Hồ Linh Nhi lập tức lên đường đến Ung Châu. Khung cảnh dọc đường không khác gì ngày tận thế, loạn lạc khắp nơi, lý do là các môn phái đồng loạt nổi dậy, hô hào phản vua, nói hoàng đế dùng nhầm quốc sư gian thần làm thiên hạ đại loạn. Khi đến Lạc Đô, tình hình cũng y hệt, chiến loạn liên miên, dân chúng lầm than, ngọn lửa này do chính quốc sư châm lên, phía quan chức các cấp đều xuất thân từ các môn phái, nên giờ môn phái phản, quan cũng phản theo, làm lung lay tận gốc rễ đế quốc. Chứng kiến tràng cảnh này, Tầm Mục tự hỏi quốc sư tính toán kiểu gì, cơ loạn thế này thì Duyên Khang quốc dù thắng cũng mất hết nguyên khí. Trên đường qua Lạc Đô, Tầm Mục bị úp sọt hơn chục lần. Đám cướp giờ có đủ thành phần, từ thần thông giả cho đến cả quan chức địa phương, rất đài chiếm núi làm vua. Dù khá phiền, nhưng với trình độ của Tần Mục, đánh không lại thì dùng thâu thiên cước pháp của người què tẩu thoát. Tần Mục cũng nhận ra một điểm, nếu quốc sư dẹp được mớ hỗn loạn này, thống nhất toàn bộ lực lượng thì Duyên Khang quốc sẽ trở nên cực kỳ đáng sợ. Suy nghĩ suốt dọc đường, rất nhanh Tần Mục đã đến Ung Châu. Nơi đây vậy mà lại thái bình thịnh thế, dân cư an lạc. Tần Mục thấy mấy vị võ giả đang dùng pháp thuật của Thiên Ma giáo để gặt lúa thuê cho nông dân. Một cô bé trong nhóm còn dự báo thời tiết, hôm nay không nên phơi thóc, chạm vạng có mưa. Vậy là hắn tò mò đứng xem, cô bé kia thấy lạ, liền tới cất tiếng hỏi: "Sư huynh, có việc gì không?" Tầm Mục cười đáp: "Các ngươi là người của Phong Đường à? Ta thấy các ngươi dùng thu phong thiếp địa hành." Cô bé giật mình, nhưng cũng gật đầu thừa nhận họ học từ đường chủ Lôi Chính Ẩn. Nhưng vấn đề là Lôi đường chủ chỉ là thỉnh thoảng mới truyền thụ cho bọn họ mấy chiêu, chỉ dạy một lần rồi không dạy nữa. Nghe vậy, Tầm Mục quyết định mở lớp dạy kèm ngay tại chỗ, đám nhấp xúc toàn tập. Cô bé lẩm bẩm nói: "Pháp thuật sao có thể hóa thành đao pháp, hóa thành chiến kỹ chứ? Lôi đường chủ cũng không thi triển ra được." Giảng kỹ cho đám nhóc xong, hắn hỏi: "Sao mấy đứa không đi học?" Bọn nhóc buồn bã nói: "Vì nghèo nên không thể đến trường. Thánh giáo dạy chúng ta pháp thuật là để chúng ta kiếm cơm qua ngày, cũng không đến nỗi chết đói." Đúng lúc này, một giọng nói quen thuộc vang lên: "Dạy tốt, học cũng tốt." Tầm Mục quay lại vội chào: "Tổ sư, chấp pháp trưởng lão." Thiếu niên tổ sư chứng kiến một màn vừa rồi thì cười lớn khen: "Hiện giờ ta cảm thấy giao đại dục thêm ma kinh cho ngươi là quyết định cực kỳ chính xác. Một môn pháp thuật, bọn họ nhiều nhất chỉ có thể khai phá ra 1-2 cách dùng, mà ngươi lại có thể nghĩ ra nhiều cách dùng như vậy. Tốt, rất tốt." Tầm Mục ngơ ngác hỏi: "Lẽ nào pháp thuật không nên dùng như thế sao?" Tổ sư cười: "Nên, chỉ là vài vị giáo chủ lúc trước quá kém thông minh, chúng ta đi thôi." Trên đường đi, Tầm Mục thấy nhiều đệ tử Thiên Ma giáo khác dùng pháp thuật để cày ruộng, đào kênh, hái quả. Tuy nhiên phần lớn pháp thuật của họ đều không đầy đủ. Tổ sư mỉm cười nói: "Ngươi xem tình hình này có ý nghĩa gì không?" Tầm Mục nói thẳng: "Tổ sư giúp quốc sư Duyên Khang xây dựng thái học, đại học và tiểu học, mà đệ tử thánh giáo ta lại không có chỗ đi học. Tổ sư nên xây dựng tiểu học, đại học và thái học bên trong giáo ta." Tổ sư cười đáp: "Đây là việc của thánh giáo chủ, không phải việc của tổ sư. Theo giáo chủ, sau này đây chính là trách nhiệm của ngươi." Tần Mục thắc mắc: 40 năm trước, sao Lệ giáo chủ không làm?" Tổ sư đáp: "Lệ giáo chủ mê muội nữ sắc, bị giáo chủ phu nhân mê hoặc, trong mắt làm gì còn có người trong thiên hạ." Tầm Mục líu lưỡi, hiểu ra chuyện này dính líu tới Tư bà. Hắn cũng nhận ra Thiên Ma giáo rất hợp với mô hình trường học, không như đạo môn hay đại lôi âm tự. Hắn tính toán, từ trong giáo ta tuyển ra đệ tử tài năng xuất chúng đi tham gia kiểm tra Thái học viện, để Thái học viện bồi dưỡng đệ tử giúp giáo ta. Thiên Thánh giáo muốn không thịnh vượng cũng khó. Nghe một lời này, tổ sư thở dài nói: "Ta hận ngươi không thể sinh sớm 40 năm." Lát sau, mọi người đi vào thành Ung Châu, tiến thẳng vào phủ thành chủ. Bên trong đã tụ tập toàn bộ cao tầng Thiên Ma giáo, mọi người đồng loạt chào Tần Mục và tổ sư. Một vị trưởng lão báo cáo: "Còn có giáo chủ phu nhân và thánh nữ chưa tới, còn thiên vương trong Thiên Vương Trấn giáo đến nay chưa về." Vừa dứt lời, một giọng nói vui tươi đầy mê hoặc vang lên: "Mục Nhi và tổ sư đã tới chưa?" Nghe giọng này, Tần Mục và các trưởng lão khác đều đỏ mặt, tim đập loạn xạ. Tổ sư quát lớn: "Tư Ấu U, nghiêm tra một chút." Ngoài cửa, Tư bà cằn nhằn: "Thật là chán." Tổ sư bay ra ngoài cửa, âm thanh vọng vào: "Ai bảo ngươi hiện ra bộ mặt thật hả? Ngươi hiện ra hình dáng sẽ khiến lần đại điển đăng cơ này lộn xộn hỗn loạn, mau làm cho xấu xí lại. Đó là đứa bé ngươi nuôi lớn, phải trở thành giáo chủ, ngươi cũng muốn cho hắn mê mẩn ngươi ư?" Đợi cho Tư bà hóa về hình dáng bà lão như thường ngày, mọi người trong phủ mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, Tầm Mục vội chạy tới kéo tay bà, hắn nhanh nhẩu nói: Bà, ta biết bà ở trong Thái học viện." Tính tình bà liền không đổi, bà chính là Tư... Tầm Mục đang muốn nói ra tên Tư Vân Hương thì đột nhiên một tiếng hô to vang lên: "Thánh nữ đến!" Một cô gái bước vào, Tầm Mục kinh ngạc. Tư bà nói nhỏ: "Thánh nữ và giáo chủ còn là bạn học đấy, thi vào Thái học viện cùng một lúc." Tầm Mục đứng hình toàn tập. Hắn luôn nghĩ Tư bà chính là Tư Vân Hương, mà hiện tại lại có một Tư Vân Hương bằng xương bằng thịt chạy ra,
và cô ta chính là thánh nữ. Hắn sốc nặng vì hắn từng cố ý trêu chọc Tư Vân Hương mấy lần để test xem có phải bà không. Thấy nàng bước vào, một trưởng lão thở dài nói, thánh nữ đời này an toàn hơn thánh nữ đời trước nhiều. Một ông lão khác cảm khái, nào giống đời trước, làm vợ vậy mà hạ sát thánh giáo chủ. Nghe vậy, Tư bà giận dữ quát, lão nương vẫn còn ở đây, lão già thối tha ngươi muốn gì? Tư Vân Hương tiến lên, chân thành thi lễ, thiếu giáo chủ. Thánh nữ Tư Vân Hương ra mắt thiếu giáo chủ. Tầm Mục lúc này mới thông não, hắn thầm nghĩ, tâm tư của nàng rất sâu, người đánh bại Phật tử hẳn là nàng. Sau đó tới khoe khoang với ta, thăm dò sâu cạn của ta. Nàng đã sớm biết ta là thiếu giáo chủ. Ở bên cạnh, Tư bà thêm dầu vào lửa nói, Vân Hương là người của Tư gia ta, được đích thân tổ sư dạy mấy năm rồi. Trước khi tìm được nàng thì tổ sư cũng đã tìm được ngươi. Đến khi gặp nàng còn cảm khái nói, nếu gặp nàng sớm chút liền sẽ không chọn ngươi. Tần Mục và Tư Vân Hương nhìn nhau, Tần Mục thấy rõ vẻ không phục trong con ngươi của cô gái. Hóa ra cả hai đều là ứng viên giáo chủ và kỳ thi Thái học viện chính là bài test cuối cùng. Tiếc rằng trong kỳ thi đó, Tần Mục đã quá kinh diễm, lấn át hết mọi người nên tổ sư đã chọn hắn. Sau đó, Tư Vân Hương rõ ràng không phục nên mới đi đánh Phật tử rồi về khe Tần Mục. Liệu rằng tiếp theo đây, lễ đăng cơ của Tần Mục có diễn ra suôn sẻ hay không? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.